Xe tăng đã thay đổi hoàn toàn cục diện chiến trường và khởi điểm của xe tăng là ở Thế chiến thứ nhất. Chiến tranh thế giới thứ nhất không giống với bất kỳ một cuộc chiến nào trước đó. Công nghệ đi nhanh hơn tư duy quân sự. Súng máy ra đời, bắn nhanh, bắn dày và bắn không mỏi mệt. Pháo binh thì mạnh đến mức có thể cày nát cả một khu rừng chỉ trong vài giờ. Nhưng bộ binh thì vẫn phải chạy bằng chân, vẫn phải xung phong bằng thân người. Và kết quả là gì? Hai bên đào chiến hào, đào rất sâu, đào rất dài. Chiến hào nối chiến hào hàng trăm km, từ biển Bắc kéo dài xuống tận Thụy Sĩ và ở giữa là vùng đất chết, nơi ai ló đầu lên là ăn đạn. Kỵ binh, niềm kiêu hãnh của chiến tranh cổ điển đã biến mất chỉ trong vài tháng. Ngựa không thể vượt qua dây thép gai, không thể chịu nổi hỏa lực súng máy. Bộ binh thì bị bắn như dạ, pháo binh bắn ngày bắn đêm, nhưng chiếm được vài trăm mét rồi lại mất. Cả châu Âu rơi vào trạng thái bế tắc chiến lược, không phải bên nào yếu mà là không bên nào có cách để tiến lên. Và chính lúc ấy người ta bắt đầu nghĩ đến một câu hỏi rất thực dụng và lạnh lùng. Có cách nào đưa một thứ không sợ súng máy để tiến lên phía trước hay không? Người Anh là những người đầu tiên nghĩ ra điều này sớm nhất, không phải vì họ thông minh hơn, mà vì họ chịu tổn thất đủ nhiều để buộc phải nghĩ khác đi. Thay vì hỏi, làm sao để người lính chạy nhanh hơn, họ đặt ra câu hỏi, có cách nào để đạn không giết được thứ đang chạy? Và câu trả lời, đó là bọc thép. Nhưng bọc thép xong thì sao? Một khối thép nặng hàng chục tấn mà dùng bánh xe thì sẽ sa lầy ngay lập tức. Thế là họ nghĩ đến xích, thứ giúp phân tán trọng lượng, bò qua bùn, vượt chiến hào. Từ đây xe tăng hình thành không phải là một phát minh đơn lẻ, mà là sự ghép nối của nhiều ý tưởng sống còn. Xe tăng không có một nhà phát minh hay là một ông tổ duy nhất, nó là sản phẩm tập thể. Nhưng nếu buộc phải gọi tên những người quan trọng nhất thì lịch sử ghi nhận hai cái tên mang tính nền móng. Người thứ nhất là Walter Gordon Wilson. Ông là sĩ quan quân đội Anh, đồng thời là kỹ sư. Wilson chính là người thiết kế hệ thống xích hoạt động hiệu quả, thứ biến một cỗ máy nặng nề thành vật có thể di chuyển trên địa hình kinh hoàng của chiến trường châu Âu. Người thứ hai là William Triton, một kỹ sư cơ khí. Triton phụ trách phần thân xe, động cơ, khung sườn. Nói đơn giản là biến bản vẽ thành thứ có thể chạy được ngoài đời thật. Hai người này cùng với một nhóm kỹ sư và quân đội Anh đã tạo ra chiếc xe tăng đầu tiên trong lịch sử nhân loại. Chiếc xe đầu tiên có mang tên là Little Willie, nhìn giống một cái hộp sắt vụng về hơn là vũ khí. Nó chạy chậm, nóng như lò, kíp lái gần như bị tra tấn bởi tiếng ồn và khói xăng. Nhưng Little Willie chạy được và thế là đủ. Từ đó người Anh đã cải tiến thành Mark I, chiếc xe tăng đầu tiên chính thức ra chiến trường năm 1916. Khi Mark I xuất hiện, phản ứng của lính Đức rất thú vị. Ban đầu không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Họ bắn, đạn nảy ra, họ bắn tiếp. Cỗ máy vẫn tiến lên, chậm rãi và không dừng lại. Về mặt kỹ thuật, Mark I chưa hề hoàn hảo. Nó hay hỏng và dễ chết máy. Nhưng về tâm lý chiến tranh, nó là một cú sốc cực lớn. Đó là lần đầu tiên chiến hào, biểu tượng của sự bất khả xâm phạm, bị xuyên thủng. Điều quan trọng ở đây, xe tăng không kết thúc ngay chiến tranh thế giới thứ nhất, nhưng nó đã làm một việc còn quan trọng hơn, thay đổi cách con người nghĩ về chiến tranh. Trước xe tăng, chiến tranh hiện đại là đứng yên, bắn phá, chờ đối phương kiệt quệ. Sau xe tăng, chiến tranh quay lại với khái niệm cơ động. Xe tăng cho bộ binh một tấm khiên di động, nó cho phép quân đội đột phá tuyến phòng ngự thay vì mài mòn một cách vô tận. Sang Thế chiến thứ hai, khi người Đức kết hợp xe tăng với bộ binh cơ giới và không quân, chiến tranh bước sang một thời đại mới. Lúc này xe tăng không còn là công cụ hỗ trợ, nó trở thành trung tâm của chiến trường. Ai kiểm soát được đội hình xe tăng, người đó nắm thế chủ động. Nhưng xe tăng không bất tử. Càng mạnh thì xe tăng càng dễ trở thành mục tiêu. Mìn, súng chống tăng, tên lửa dẫn đường, rồi đến drone cảm tử. Tất cả đều được sinh ra để xử lý xe tăng. Chiến tranh hiện đại, đặc biệt là chiến tranh đô thị, cho thấy một điều rất rõ ràng. Giáp giày không còn đủ. Một cỗ máy khổng lồ nếu bị phát hiện sớm vẫn có thể bị hạ gục. Và đây là lúc xe tăng bước vào quá trình tiến hóa thứ hai. Nếu phải gói gọn sức mạnh của xe tăng hiện đại trong một cụm từ, thì đó không còn là giáp giày pháo to, mà là nhận thức tình huống vượt trội. Nói cách khác, xe tăng ngày nay mạnh lên không phải vì nó cứng hơn bao nhiêu, mà vì nó biết chuyện gì đang xảy ra xung quanh mình sớm hơn đối phương. Trước đây kíp xe tăng nhìn chiến trường qua những khe quan sát nhỏ hẹp, giống như nhìn thế giới qua lỗ khóa. Đêm xuống gần như là mù, sương mù khói lửa coi như mất phương hướng. Nhưng xe tăng hiện đại thì khác, camera ảnh nhiệt cho phép nó nhìn bằng nhiệt chứ không phải bằng ánh sáng. Một người lính nấp sau bụi cây, một động cơ vừa tắt máy hay một nòng súng còn nóng, tất cả đều hiện lên rõ ràng như đèn neon ở trong bóng tối. Đêm không còn là lợi thế phục kích cho kẻ địch, mà trở thành sân chơi bình đẳng, thậm chí nghiêng về phía xe tăng. Không dừng lại ở đó, xe tăng hiện đại còn được trang bị radar và cảm biến cảnh báo đe dọa. Khi một quả tên lửa chống tăng được phóng đi, xe tăng không cần đợi đến lúc bị bắn trúng mới biết mình đang bị làm sao. Nó có thể phát hiện hướng bay, tốc độ, quỹ đạo của mối đe dọa chỉ trong tích tắc. Và từ đây một lớp phòng thủ mới xuất hiện.
Hệ thống phòng vệ chủ động. Thay vì chịu đòn bằng giáp, xe tăng bắn trả ngay trên không, đánh chặn quả đạn trước khi nó kịp va vào thân xe. Đó là sự thay đổi mang tính triết lý, từ chịu đòn sang tránh và phá đòn. Trong bức tranh đó, trí tuệ nhân tạo đang bắt đầu đóng vai trò ngày một rõ rệt. AI không phải là tay súng, nó không bóp cò, nhưng nó là bộ não phía sau. AI giúp lọc dữ liệu từ hàng chục cảm biến, camera, radar, thứ mà con người không thể kịp xử lý trong vài giây căng thẳng. Nó chỉ ra đâu là mục tiêu nguy hiểm nhất, đâu là hướng ưu tiên quan sát và đâu là tín hiệu bất thường có thể là cạm bẫy. Nói đơn giản, AI giúp kíp lái không bị ngợp giữa biển thông tin để họ đưa ra quyết định nhanh và chính xác hơn. Từ đó thì xe tăng không còn là một cỗ máy thép đơn lẻ trên chiến trường, nó dần biến thành một nút trong mạng lưới tác chiến. Drone bay phía trước để trinh sát, bộ binh cung cấp thông tin từ mặt đất, pháo binh yểm trợ từ xa, sở chỉ huy thông tin tổng hợp dữ liệu từ nhiều hướng. Xe tăng đứng ở trung tâm của vòng kết nối ấy, vừa là hỏa lực chủ lực, vừa là điểm tựa bảo vệ cho các lực lượng xung quanh. Sức mạnh của nó không nằm ở bản thân chiếc xe, mà nằm ở những gì nó kết nối được. Vậy trong tương lai xe tăng sẽ như thế nào? Câu hỏi, drone nhiều như vậy, xe tăng có còn đất sống hay không? Thực ra phản ánh một nỗi lo rất thật. Drone rẻ, nhiều, khó bị phát hiện. Một chiếc drone cảm tử có thể phá hủy một xe tăng trị giá cả triệu đô. Nhìn bề ngoài đó là một bài toán bất lợi, nhưng lịch sử quân sự cho thấy vũ khí hiếm khi biến mất hoàn toàn, nó chỉ đổi vai trò mà thôi. Xe tăng cũng vậy, nó không biến mất nhưng chắc chắn sẽ lột xác. Trước hết là con người. Xe tăng tương lai có thể giảm số kíp lái xuống mức tối thiểu, thậm chí chuyển sang điều khiển từ xa trong một số nhiệm vụ. Tháp pháo không người, nơi đạn và hệ thống ngắm tách khỏi khoang kíp lái sẽ giúp tăng khả năng sống sót. Nếu xe bị trúng đòn, con người vẫn có thể an toàn. Tiếp theo là giáp. Giáp không nhất thiết phải dày hơn mà sẽ thông minh hơn. Giáp đa lớp, giáp phản ứng, giáp kết hợp với hệ thống phòng vệ chủ động. Tất cả hình thành một lá chắn nhiều tầng, nơi mỗi lớp có nhiệm vụ riêng. Thay vì trông chờ vào một khối thép chịu mọi thứ, xe tăng tương lai phân tán rủi ro và phản ứng linh hoạt hơn. Quan trọng nhất, xe tăng sẽ không còn chiến đấu một mình. Nó sẽ là một phần của bầy tác chiến, đi cùng với drone, robot mặt đất và bộ binh cơ giới. Drone phát hiện, xe tăng tiêu diệt, bộ binh giữ địa hình, xe tăng che chắn. Mỗi thành phần làm đúng việc của mình và sức mạnh tổng hợp lớn hơn rất nhiều so với từng đơn vị riêng lẻ. Nhìn lại hành trình hơn một thế kỷ, xe tăng là minh chứng rõ ràng cho khả năng thích nghi của công nghệ quân sự. Từ một cỗ máy sinh ra chỉ để bò qua chiến hào và dây thép gai, nó trở thành trung tâm của chiến tranh cơ giới. Rồi từ đây, chuyển mình thành trạm chiến đấu thông minh của một mạng lưới số hóa. Hình dạng có thể thay đổi, động cơ, giáp, pháo có thể khác đi, nhưng bản chất xe tăng vẫn không đổi. Đứng ở tuyến đầu, chịu rủi ro thay con người, mở đường trong những không gian mà nếu bước ra bằng thân người trần trụi, cơ hội sống sót gần như bằng không. Và chính vì nhiệm vụ đó, xe tăng, dưới hình thức này hay hình thức khác, rất có thể vẫn sẽ còn hiện diện trên chiến trường của tương lai. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này, câu chuyện về xe tăng. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.